Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Ở đây có bạn nào từng nghe về đất nước Na Uy không? Nếu bạn đã biết hoặc một lần đến đất nước Na Uy thì comment cho mọi người điều bạn thích nhất ở Na Uy nhé. Các bạn thân mến, đất nước Na Uy xinh đẹp và được đánh giá là nơi đáng sống nhất thế giới, nơi mà tuổi thọ trung bình đạt 81 tuổi, cao nhất thế giới, và thu nhập trung bình người dân 75.000 đô mỗi năm, khoảng 1,7 tỷ đồng. Nổi tiếng với những vịnh đẹp hùng vĩ và địa hình đồi núi, Na Uy còn chứa đựng nhiều điều có thể nói là hơi bị khó để có thể tin được, như mặt trời không bao giờ lặn. Gần 3 tháng bạn sẽ chẳng biết đêm là gì, vì lúc nào mặt trời cũng trên đỉnh đầu. Nơi mà nhà tù thì như ở resort nghỉ dưỡng 5 sao. Và trong video hôm nay, bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thế giới sốc nặng, 15 điều khó tin chỉ tồn tại ở Na Uy nhé. 15. Mặt trời không bao giờ lặn. Nếu một ngày mặt trời cứ chiếu sáng mãi mà không lặn thì sẽ như thế nào nhỉ? Muốn biết cảm giác này thì bạn có thể tìm đến Na Uy. Trong khoảng 76 ngày kể từ tháng 5 đến cuối tháng 7, bạn sẽ được ngắm mặt trời ngay lúc nửa đêm như ở đảo Somaroy. Trong những ngày này, ánh nắng rực rỡ tràn ngập khắp nơi 20 giờ trên ngày. Đặc biệt, ở vùng Svalbard, mặt trời chiếu sáng liên tiếp từ ngày 10 tháng 4 đến ngày 23 tháng 8, tức là bạn sẽ được tắm nắng 24/24 giờ. Tuy nhiên, ngoài những ngày dài liên tục đến 3 tháng, người dân nơi đây có khi không biết ban ngày là gì trong 2 tháng khi mặt trời hoàn toàn biến mất. 14. Ở tù nếu đang ảnh sống ảo qua chỉnh sửa. Dưới sự trợ giúp của công nghệ chỉnh sửa ảnh, mạng xã hội ngày càng lung linh với toàn trai xinh gái đẹp. Thế nhưng chẳng có quốc gia nào như Na Uy. Nếu bạn chỉnh sửa ảnh sống ảo thì phải chú thích đã sửa phần nào, nếu không thì phải ngồi bóc lệch đấy. Bởi thực tế, nhiều cô gái sống ảo bất chấp dẫn đến tình trạng ảnh mạng và ảnh thật như hai người xa lạ, khiến cộng đồng mạng không khỏi sốc nặng. Và chỉ cần tinh ý, bạn sẽ dễ dàng phát hiện ảnh chỉnh sửa thường bị méo mó vật xung quanh, các bộ phận trên cơ thể không cân xứng. Bạn nghĩ Việt Nam có nên áp dụng luật này hay không? 13. Nhà tù 5 sao. Na Uy không hổ danh là nơi đáng sống nhất thế giới, bởi nhà tù ở Thụy Sĩ được đánh giá là cực xịn nhưng chỉ có 3 sao thôi, còn ở Na Uy thì tận 5 sao lận. Nhà tù ở đây được xây dựng với đủ mọi tiện nghi, từ phòng gym, phòng xem phim, phòng chơi game, đọc sách, cầu nguyện. Bởi tư tưởng nhà tù Na Uy rất khác. Họ muốn sau bức tường giam là một xã hội bình thường, gần giống với cuộc sống ngoài kia, nhằm giúp phạm nhân dễ dàng tái hòa nhập cộng đồng. Do vậy mà tù nhân và quản giáo nơi đây có mối quan hệ kiểu như bạn bè. Đôi khi tù nhân ngồi sofa chơi PS5, còn quản giáo thì phải đứng đấy các bạn à. 12. Công khai thu nhập. Lương thưởng là một chủ đề khá nhạy cảm với nhiều người. Tuy nhiên đấy là câu chuyện ở hầu khắp các nước trên thế giới, chỉ trừ Na Uy. Lương của người dân kể cả người làm việc cho chính phủ, quan chức sẽ được công khai cụ thể. Trước đây là viết vào sách, hiện tại thì bạn có thể xem trực tuyến một cách dễ dàng. Với thu nhập bình quân đầu người mỗi năm là 75.000 đô, tương đương hơn 1,7 tỷ đồng. Đây chính là lý do gần như Na Uy không có tham nhũng và không ai trốn thuế. Nếu một quan chức tự dưng sở hữu một siêu xe hay biệt thự xa hoa thì sẽ đối mặt với sự điều tra gắt gao từ chính quyền, và nếu thật sự có gì mờ ám thì chạy chơi cũng không khỏi nắng. Smaller. Đây là món ăn truyền thống đáng sợ nhất Na Uy. Với nguyên cá đầu cừu sau khi làm sạch da, được đem đi ướp muối và hun khói hoặc xay khô ăn kèm với củ cải và khoai tây nghiền. Việc thưởng thức Smaller thường thứ tự theo tai và mắt được ăn đầu tiên. Riêng lưỡi và cơ mắt chỉ dành cho những người quan trọng nhất trong bữa tiệc. Dẫu món ăn là niềm tự hào của người dân Na Uy, nhưng liệu bạn có dám thưởng thức món ăn với bề ngoài có phần kinh dị này? Hãy comment ý kiến của bạn bên dưới video nhé! 11. Ngôi làng Longyearbyen. Đây có lẽ là ngôi làng kỳ lạ và thú vị nhất thế giới. Các bạn có biết vì sao không? Vì trong một năm, Longyearbyen có đến 116 ngày mà cả 24 giờ chìm trong đêm tối, và có đến 100 ngày mặt trời chiếu sáng cả ngày lẫn đêm. Đây cũng là nơi mà cái chết được cho là bất hợp pháp. Do vậy, người cao tuổi và bị bệnh phải rời khỏi làng trước khi đoàn tụ ông bà. Hơn nữa, phụ nữ mang thai trước khi sinh cũng phải rời khỏi đây. Chính vì lẽ đó mà vùng đất này không bao giờ có tiếng trẻ con khóc. Longyearbyen cũng cho phép người dân ở 40 quốc gia được nhập cảnh thoải mái vào thị trấn. Và điều kỳ lạ là ở đây có bộ phận người Thái Lan tồn tại, dù họ không nằm trong danh sách được nhập cảnh. 10. Đẻ con trước ngày 1 tháng 9. Chắc hẳn bạn sẽ không khỏi ngạc nhiên khi biết rằng tại Na Uy, trong khi những đứa trẻ sinh trước ngày 1 tháng 9,
được đảm bảo đi học mẫu giáo vào năm sau, thì những đứa trẻ sinh sau ngày này sẽ không được hưởng các quyền tương tự. Vậy nên, công dân Na Uy thường cố gắng canh thời gian để luôn sinh con trước ngày 1 tháng 9. Và đến Na Uy, bạn sẽ khó bắt gặp người nào sinh từ tháng 9 đến tháng 12. Những thai phụ nào gần tới ngày 1 tháng 9 mà chưa sinh, họ sẽ áp dụng các biện pháp kỹ thuật can thiệp để đứa trẻ ra đời sớm hơn. 9. Điều thú vị trong giáo dục. Chính phủ Na Uy đặc biệt chú trọng giáo dục tiểu học và trung học. Do vậy mà 7 năm học tiểu học, trẻ dù được học nhiều môn khác nhau nhưng sẽ không bị chấm điểm. Điều này không tạo áp lực cho học sinh và cha mẹ. Và điều quan trọng là toàn bộ học phí ở Na Uy sẽ do chính phủ hỗ trợ. Thậm chí các trường đại học ở Na Uy cũng sẽ được học miễn phí. Nếu bạn có ý định du học nước ngoài, bạn có thể đến Na Uy, vì quốc gia này cũng miễn phí toàn bộ chi phí học tập của du học sinh đấy. 8. Mất quyền nuôi con. Nếu ở Việt Nam, bạn có thể vô tư chỉ tay vào mặt con quát mắng hay chỉ chiết bằng những lời lẽ thậm tệ, đôi khi là tét mông chúng để hù dọa. Tuy nhiên nếu bạn ở Na Uy, có thể bạn sẽ bị tước quyền nuôi con vĩnh viễn. Bởi Na Uy là một trong những quốc gia thực hiện nghiêm ngặt nhất về quyền trẻ em. Luật pháp nước này không cho phép bạo hành trẻ dưới bất cứ hình thức nào, dù là bạo lực thân thể hay tinh thần. 7. Mỏ dầu. Na Uy hiện nằm trong những nước sản xuất và xuất khẩu dầu lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, quốc gia này chỉ dùng 3% dầu mỗi năm. Chưa hết, Na Uy còn lập quỹ tiết kiệm, cất giữ nguồn thu từ dầu lửa, với con số lên đến hơn 1.000 tỷ đô, lớn gấp 3 lần so với GDP hàng năm của quốc gia này. Với một quỹ dự trữ khổng lồ, cùng với việc phát triển một nền kinh tế không dựa quá nhiều vào dầu lửa, Na Uy hoàn toàn có thể tự tin đảm bảo cuộc sống cho thế hệ tương lai. 6. Con đường vượt biển đẹp và đáng sợ nhất thế giới. Nhắc đến Na Uy, bạn không thể bỏ qua con đường Atlantic huyền thoại. Nơi này còn có nhiều tên gọi khác nhau như con đường thế kỷ, con đường đứng tim, con đường nghẹt thở. Bắt nguồn từ Tây Nam của Christiansen và kéo dài 47 km về phía bắc của Mort. Mục đích của việc xây dựng con đường này là chống lại bão tố và gió biển thổi mạnh từ Đại Tây Dương. Đi qua 8 cái cầu nhỏ bắc qua 8 hòn đảo với độ cong khác nhau, bạn sẽ không khỏi trải qua nhiều cung bậc cảm xúc thích thú, phiêu lưu và cả đứng tim vì sợ hãi. 5. Thủ tướng vi hành. Ở Trung Quốc, có vua Khang Hy không ít lần vi hành để tìm hiểu thực tế đời sống thần dân của mình. Còn ở Na Uy, Thủ tướng Jens Stoltenberg cũng đã từng giả dạng một tài xế taxi đi vi hành nhằm tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của người dân nước mình. Theo ông, taxi là một trong những nơi mọi người chia sẻ quan điểm cá nhân của họ một cách chân thực nhất. Đó là nền tảng để chính phủ làm tốt hơn nhiệm vụ phát triển đất nước và chăm lo cho nhân dân nước mình. 4. Đi du lịch phải mang theo súng. Chắc hẳn không có nơi nào trên thế giới mà khi bạn đến du lịch sẽ được yêu cầu mang theo súng và đồ bảo hộ như ở Svalbard của Na Uy. Nguyên nhân cũng dễ thông cảm vì nơi đây có rất nhiều góc Bắc Cực và bạn sẽ gặp nguy hiểm nếu đối mặt với chúng mà không có súng ống trong tay. Theo thống kê, tổng cư dân ở đây có khoảng 3.000 người, nhưng lại có tới hơn 4.000 chú gấu Bắc Cực. Quân số còn đông hơn dân kiểu này thì sống thế nào các bạn nhỉ? Svalbard cũng là nơi miễn mọi loại giấy tờ, nghĩa là bạn có thể tự do đến sống và định cư du lịch ở đây mà không cần phải xin phép ai. 3. Cực quang. Na Uy được mệnh danh là một trong những nơi có cực quang đẹp nhất thế giới. Cực quang ở Na Uy đẹp nhất từ giữa tháng 9 đến cuối tháng 3 với các dải lụa phát sáng màu xanh hoặc đỏ pha tím. Những vệt sáng lung linh huyền bí trên nền trời, tiên cảnh là những bóng núi sừng sững, những ngôi làng nhỏ bé bên bờ vịnh bình yên. Khung cảnh cứ như được tạo ra từ một studio hoạt hình của Walt Disney vậy. Bạn nào đã có dịp ngắm cực quang, hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. 2. Swarttromen. Xoáy nước Swarttromen được tìm thấy ở Nordland, cách 30 km về phía đông của thành phố Bordeaux. Nơi đây có dòng thủy triều mạnh nhất trên thế giới, với hơn 400 triệu mét khối nước biển thông qua eo biển dài 3 km và rộng 150 m đi qua mỗi 6 giờ một lần. Tốc độ nước có thể lên đến 41 km/h. Riêng xoáy nước có đường kính lên đến 10 m và chiều sâu 5 m. Nơi đây là nỗi khiếp sợ và không có tàu thuyền nào dám đi qua. Swarttromen được cho là đã tồn tại hơn 2.000 năm và là một trong những địa điểm thú vị khi nhắc đến Na Uy. 1. Kiện chính phủ. Điều này nghe có vẻ vô lý nhưng lại hoàn toàn có thật, bởi Na Uy là nước dân chủ tự do, nhân quyền được đặt lên trên hết.
Do vậy mà bạn có thể kiện bất kể ai nếu điều đó là đúng quy định. Thế là đôi khi người dân còn kiện luôn chính phủ. Và mới đây, hàng trăm người Na Uy đã khiếu kiện chính phủ về việc tiêm kích F35 gây ra tiếng ồn. Mà theo như luật sư của họ cho biết, một trường hợp tương tự năm 2006 nhận được phán quyết từ tòa án tối cao. Cư dân xung quanh sân bay ở Oslo, Gardermoen, Na Uy cũng đã nhận được mức bồi thường trung bình cho mỗi nhà từ 23.000 đến 35.000 đô. Vậy là trong vụ kiện này, đến chính phủ cũng phải thua đây các bạn. Điều kỳ lạ nào ở Na Uy làm bạn sốc nhất? Đừng quên chia sẻ cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!